Nằm bên dòng sông Hương thơ mộng, Đại Nội Huế không chỉ là những kiến trúc bề thế mà là hiện thân của một vương triều đã lùi xa, để lại cho chúng ta những mảnh ghép đầy kiêu hãnh và cũng đầy dây dứt. Nơi đây lưu giữ những bí mật hoàng tộc, những công trình kiến trúc lộng lẫy và cả những vết hằn của lịch sử. Những công trình tráng lệ này đã chứng kiến bao thăng trầm. Vậy điều gì đã giúp chúng trụ vững trước những khắc nghiệt của thời gian lẫn chiến tranh? Hôm nay, mình muốn cùng bạn nhìn ngắm và lắng nghe những gì còn sót lại ở chốn này. Không chỉ là tham quan, mà là để cảm nhận một phần hồn cốt của Huế theo cách rất riêng. Đừng bỏ lỡ nhé, bởi mọi góc nhìn trong hành trình khám phá đầy bất ngờ này là dành riêng cho bạn. Người ta thường bảo, muốn hiểu trọn vẹn nhịp sống chậm rãi và chiều sâu của Huế, hãy bắt đầu bằng một buổi sáng thong thả dạo bước vào Đại Nội. Nơi này được bao bọc bởi những bức tường thành dày đặc, từng là trung tâm quyền lực của triều đại phong kiến cuối cùng Việt Nam. Khởi công từ năm 1804, trải qua bao biến động của thời gian và chiến tranh, những lăng tẩm, cung điện ấy vẫn đứng đó, lặng lẽ giữ lại trọn vẹn một thời vàng son. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua từng lớp thành quách cổ kính, ghé thăm những bảo vật quốc gia và bước vào chốn thâm cung uy nghi để cảm nhận trọn vẹn nhịp đập lịch sử của cố đô. Mọi người đi cùng mình nha! Ôi, cả nhà có thấy quen không? Hình ảnh in trên tờ tiền 50.000 mà mình đang cầm chính là Phu Văn Lâu. Nơi này ngày xưa đặc biệt lắm nha. Đây chính là cái bản tin quốc dân của triều đình xưa. Mọi chiếu thư, chỉ dụ quan trọng hay kết quả các kỳ thi đều được niêm yết ở đây cho bàn dân thiên hạ cùng biết. Mà không chỉ có công việc, các vua triều Nguyễn còn chọn nơi này để mở tiệc tùng, vui chơi trong những dịp lễ lớn nữa. Cột cờ khổng lồ đang sừng sững giữa trời xanh kia là kỳ đài. Nơi này không chỉ đơn thuần là một công trình kiến trúc, mà là một nhân chứng thầm lặng đã quan sát biết bao thăng trầm, biết bao lần đổi thay của lịch sử cố đô suốt hàng thế kỷ qua. Phía trước chính là kinh thành và chúng ta đang tiến vào lớp cổng thành đầu tiên. Bạn biết không, để bảo vệ kinh đô, vua Gia Long và triều Nguyễn đã xây dựng một vòng phòng thủ khổng lồ rộng tới 520 ha, rộng gấp 12 lần đất nước Vatican luôn đó. Điểm thú vị là toàn bộ thành quách, cung điện ở đây đều quay mặt về hướng Nam. Theo phong thủy phương Đông, vua quay về hướng sáng để lắng nghe thiên hạ, cai trị một cách sáng suốt. Nhưng thực tế hơn, cách bố trí này giúp đón gió mát mùa hè và tránh gió lạnh mùa đông, làm không gian bên trong cực kỳ thông thoáng. Vì là kinh thành nên ở vòng thành đầu tiên này vẫn có người dân sinh sống ở đây. Phía sau lớp thành này là nơi nhà vua ở và làm việc, đó là Đại Nội hay còn gọi là Hoàng Thành, là vòng thành thứ hai và cũng là trung tâm quyền lực ngày trước. Trong cùng, ở lớp thành thứ ba sẽ là Tử Cấm Thành, là chốn riêng tư của hoàng gia. Giờ thì cả nhà cùng mình vào trong khám phá nhé. Chắc chắn sẽ có nhiều điều thú vị phía trước. Dừng chân ngay lối vào, mình thật sự choáng ngợp trước cửu vị thần công. 9 khẩu đại bác bằng đồng này, mỗi khẩu dài trên 5 mét và nặng ngót nghét gần 11 tấn lận. Nói về độ chịu chơi và ý nghĩa biểu tượng thì triều Nguyễn đỉnh thật sự. Họ đặt tên chúng dựa trên 4 mùa: xuân, hạ, thu, đông và 5 yếu tố: kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Chưa kể, con số 9 còn đại diện cho quyền lực vô hạn của nhà vua. 9 là cửu, mang theo ước vọng về sự vĩnh cửu và trường tồn. Con số mà ta có thể bắt gặp xuyên suốt trong văn hóa cung đình, như tuyệt tác Cửu Long ẩn vân cho đến hệ thống cửu phẩm văn võ bá quan. Thế nhưng có một sự thật thú vị là, dù được đúc ra hoành tráng như vậy, nhưng những khẩu thần công này lại mang ý nghĩa như những vị thần bảo vệ vương triều.
chúng là chiến lợi phẩm tượng trưng cho triều đại mới và thực tế là chưa từng phải nổ một phát súng nào. Giờ đây, chúng đã trở thành bảo vật quốc gia, lặng lẽ đứng đây kể cho hậu thế nghe về một thời kiêu hãnh. Và kia rồi, chiếc cổng bề thế nhất đã hiện ra trước mắt. Đây chính là ngọ môn, lối vào bên trong đại nội. Có một điều cực kỳ hữu ích mà mình nghĩ bạn sẽ cần biết. Đại nội có tới mấy chiếc cổng luôn, nhưng ngọ môn lại là cổng duy nhất được mở để du khách bước vào tham quan. Mấy cổng còn lại chỉ dùng làm lối ra thôi, nên cả nhà hãy đi cho đúng cửa, kẻo lại nhầm nhé. Tấm bia đá này ghi 4 chữ Khuynh cái hạ mã. Nghe văn vẽ thế thôi, chứ hiểu theo ngôn ngữ thời nay thì nó chẳng khác nào cái biển báo. Đến khu vực cơ quan nhà nước, xuống xe, tắt máy, dắt bộ giùm cái nha. Dù ông có là quan to chức lớn hay người quyền quý cỡ nào, cứ cưỡi ngựa đi ngang qua chốn thâm cung này là đều phải tuột xuống dắt bộ hết. Tôn kính bậc đế vương mà, oai phong đến mấy cũng phải gập đầu xuống xe để thể hiện sự cung kính. Ngọ môn không chỉ là chiếc cổng ra vào, nơi này thực chất là một lễ đài hoành tráng, nơi triều đình nhà Nguyễn từng tổ chức biết bao sự kiện trọng đại. Chính tại lầu Ngũ Phụng phía trên kia, vào năm 1945, cựu hoàng Bảo Đại đã đọc chiếu thoái vị, trao lại ấn kiếm cho chính phủ cách mạng. Khoảnh khắc ấy đã khép lại 143 năm vương triều Nguyễn, đặt dấu chấm hết cho hàng ngàn năm chế độ quân chủ ở Việt Nam. Đứng ngắm kỹ hơn một chút, bạn sẽ thấy lớp ngói lợp trên lầu cực kỳ tinh tế. Phần giữa lợp mới vàng, đại diện cho uy quyền tối cao của nhà vua, còn hai bên là ngói xanh, tượng trưng cho bầu trời và ước mong thái bình. Sự kết hợp này gửi gắm triết lý âm dương hòa hợp, đất trời giao thoa. Nếu thấy hành trình này thú vị, bạn nhớ nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cái sân rộng thênh thang chính là sân Đại Truyền Nghi, nơi các quan văn võ ngày xưa xếp hàng chờ diện kiến nhà vua. Ngày xưa các quan muốn tấu xớ việc nước là phải đứng nghiêm trang ở đây chờ triệu tập. Để ý kỹ một chút, bạn sẽ thấy hai hàng bia đá nhỏ hai bên. Đứng từ trong điện nhìn ra thì hàng bên trái là của quan văn, còn bên phải là chỗ của quan võ. Có một điều thú vị nho nhỏ thế này, dù là 9 bậc quan nhưng mỗi bên có tới lận 18 tấm bia. Sở dĩ vậy vì mỗi bậc lại được chia ra thành bậc trên và bậc dưới. Bên trong điện Thái Hòa, phía trước là nơi nhà vua sẽ gặp các quan lại đại thần để xử lý công việc, cũng là nơi ẩn chứa chiếc ngai vàng quyền lực và những câu chuyện cung đình ly kỳ. Ôi thật là trái ngợp. Bước vào trong mình cảm nhận ngay được sự lộng lẫy, uy nghiêm. Đây chính là điện Thái Hòa, ngôi điện quan trọng bậc nhất trong hoàng thành, nơi đặt chiếc ngai vàng quyền lực của triều đại nhà Nguyễn. Thái là lớn lao, còn Hòa là sự hài hòa. Ghép lại cái tên này có nghĩa là mong sao đất nước luôn thái bình, muôn dân no ấm, ta vương triều đời đời thịnh vượng. Nhìn lướt qua một vòng, bạn sẽ phải trầm trồ vì toàn bộ sườn nhà đều làm bằng gỗ liêm chắc chắn. Điện có tới 80 cột gỗ liêm được sơn thép vàng rực rỡ. Đi đâu cũng thấy hình ảnh rồng vờn mây, nước uốn lượn. Tính xương xương thì có đến 9 con rồng được trang trí xung quanh khu vực ngai vàng và các mặt diềm gỗ đấy. Nói về ngai vàng, có một sự thật thú vị là nó không hề được đúc bằng vàng ròng như nhiều người lầm tưởng.
Ngai được làm bằng gỗ quý, sơn son thép vàng lộng lẫy, chạm trổ hình rồng để cầu mong những điều tốt lành phúc thọ. Đây là chiếc ngai vàng vương triều duy nhất còn nguyên vẹn sót lại ở Việt Nam mình đấy, là bảo vật độc bản vô giá. Chiếc lọng che phía trên được làm bằng gỗ thép vàng tinh xảo, chạm khắc hình rồng chầu chữ thọ cực kỳ uy nghi. Nơi này vừa là bộ mặt hành chính để triều đình tiếp đón các sứ thần, vừa là nơi thể hiện rõ nhất trật tự tôn ti của xã hội phong kiến ngày xưa. Trải nghiệm trọn vẹn sự uy nghiêm ở chốn triều chính này rồi, giờ đừng rời màn hình nhé, vì ngay phía sau đây thôi, mình sẽ dẫn cả nhà đi khám phá một chốn hoàng cung với lối kiến trúc giao thoa Đông Tây cực kỳ bất ngờ. Quả là một tuyệt tác kiến trúc. Đây chính là điện kiến trung, điểm nhấn bất ngờ mà mình vừa đã nói. Nhìn lướt qua thôi là thấy ngay một sự giao thoa văn hóa cực kỳ thú vị. Tòa điện này mang dáng dấp của một biệt thự phong cách Pháp cổ điển, nhưng lại được khoác lên mình lớp áo màu vàng hoàng gia cùng nghệ thuật đắp nổi sành sứ vô cùng tinh xảo, mang đậm dấu ấn cung đình Huế. Từ những hàng cột vững chãi, khung cửa sổ đỏ rực cho đến các họa tiết hoa lá, rồng phượng đắp nổi cầu kỳ, tất cả hòa quyện vào nhau tạo nên một tổng thể vừa lộng lẫy, chiêu xa lại vừa mang nét hoài cổ, gần gũi. Đây từng là nơi sinh hoạt và làm việc của vua Bảo Đại, hoàng hậu và các con của họ. Không gian bên trong chắc hẳn sẽ rất đẹp và choáng ngợp. Không để cả nhà chờ đợi nữa, ta cùng vào nào. Không gian thật sự nguy nga, bề thế, mang đậm nét xa hoa của hoàng cung thời bấy giờ. Đây là ảnh của Nam Phương Hoàng hậu. Ôi, thật sự đẹp. Gương mặt thanh tú, sống mũi cao và đôi mắt có chiều sâu hút hồn. Bà thực sự là biểu tượng nhan sắc đỉnh cao của triều đại phong kiến Việt Nam. Ngoài ra, bà còn là vị hoàng hậu duy nhất của triều Nguyễn theo đạo Công giáo và từng có vinh dự diện kiến riêng với giáo hoàng tại Vatican đấy. Bên cạnh là chồng bà, vua Bảo Đại, vị vua cuối cùng của Việt Nam, khép lại cả một triều đại phong kiến. Nhìn nội thất này, rất lộng lẫy và được bố trí những hiện vật gốc gắn liền với lịch sử hình thành của ngôi điện. Dừng lại ngắm nghía kỹ hơn, bạn sẽ thấy từng hoa văn trên tường đều được vẽ bằng tay hết sức công phu và tỉ mỉ. Kể cả những món đồ vật ở đây, dù đã có tuổi đời rất lâu rồi, nhưng đặt cạnh tiêu chuẩn hiện đại bây giờ vẫn giữ nguyên nét sang trọng, quyền quý.
Tiện đây mình chia sẻ luôn, vé tham quan Đại Nội là 200.000, nhưng theo kinh nghiệm của mình, các bạn nên mua vé combo 4 điểm luôn, gồm Đại Nội, Các Lăng Tự Đức, Khải Định, Minh Mạng. Tính ra sẽ hời hơn rất nhiều, mà những nơi đó thì chắc chắn không thể bỏ qua. Đi dạo ngắm cảnh thế này mà đầu mình lại nảy ra một thắc mắc hơi buồn cười. Không biết các hậu duệ hay dòng dõi hoàng tộc ngày nay khi vô đây tham quan thì có phải mua vé không nhỉ? Mình không có câu trả lời cho vụ này, nhưng mà mình đoán là những người bị hỏi ở trên chắc sẽ có một cảm giác không mấy dễ chịu đâu. Dừng chân tại cung Diên Thọ, đây là nơi ở của mẹ nhà vua. Nhưng ngắm từ bên ngoài, cả nhà sẽ thấy một không gian thâm nghiêm nhưng vô cùng an yên. Đây là chốn mà các vị vua triều Nguyễn gửi gắm trọn vẹn tấm lòng hiếu thảo, với mong muốn đấng sinh thành luôn được sống an lạc, vui vẻ và bình yên tuổi già. Toàn bộ khuôn viên được thiết kế với những dãy hành lang dài, sân gạch rộng thoáng cùng hồ sen và thủy tạ xanh mát. Dù chỉ dạo bước bên ngoài, ta cũng cảm nhận được sự thư thái, tách biệt hoàn toàn với những ồn ào chốn triều chính. Một chốn đông đầy tình mẫu tử thiêng liêng như thế này, rất đáng để chúng ta chậm lại một nhịp để cảm nhận và trân trọng. Bước vào bên trong, trái ngược hoàn toàn với vẻ lộng lẫy, xa hoa hay có phần phô trương của điện kiến Trung, không gian cung Diên Thọ lại toát lên một nét nền nã, tĩnh lặng và ấm cúng. Toàn bộ tòa điện được dựng bằng gỗ liêm vững chãi, phần mái lợt ngói hoàng lưu ly. Mọi chi tiết trang trí nội thất đều được tiết chế vô cùng thanh nhã, như một cách thể hiện sự tôn kính đặc biệt của triều đình dành cho những người phụ nữ quyền lực đứng đầu hậu cung. Dù đã trải qua những biến động của chiến tranh và thăng trầm lịch sử khiến nơi này từng xuống cấp nghiêm trọng, nhưng giờ đây, mọi thứ đã được trùng tu hoàn chỉnh để giữ trọn vẹn nguyên bản ngày xưa. Đặc biệt, bên trong vẫn còn lưu giữ rất nhiều kỷ vật nguyên bản, như đang kể lại những câu chuyện của một thời đã cũ. Hầu hết các cung điện lộng lẫy trong Đại Nội Huế mà chúng ta thấy ngày nay đều đã từng bị tàn phá nặng nề bởi chiến tranh. Ngay cả những công trình kiêu sa như Điện Kiến Trung hay bình yên như cung Diên Thọ chúng ta vừa đi qua, thực chất đều không còn giữ được bản nguyên gốc. Tất cả đã từng biến thành những đống tàn tích hoang phế và chỉ mới được tôn tạo, phục hồi lại theo đúng thiết kế xưa trong những năm gần đây. Lực lượng trực tiếp châm ngòi và phá hủy phần lớn các công trình kiến trúc tráng lệ của Đại Nội vào năm 1947 chính là lực lượng cách mạng Việt Minh. Chủ trương thời bấy giờ phá hủy cơ sở vật chất để không rơi vào tay thực dân Pháp. Đúng sai của câu chuyện này tùy thuộc vào góc nhìn của từng thời điểm và mỗi con người. Với người này đó là điều cần thiết, nhưng với người khác đó là một sự mất mát xót xa. Dù thế nào, mọi thứ đều đã lùi về quá khứ và trở thành một phần lịch sử nơi đây. Điều quan trọng hơn cả là nỗ lực phục dựng không ngừng nghỉ ngày hôm nay, để hồn cốt cố đô vẫn được sống lại trọn vẹn cho chúng ta chiêm ngưỡng. Điểm dừng chân tiếp theo là cung Trường Sinh, chốn nghỉ ngơi của các đời bà của nhà vua.
Nhìn từ bên ngoài, mình có thể thấy ngay sự tinh tế và bề thế. Ngự uyển và các bình phong, cột trụ trắng trước cung đều được đắp nổi hình ảnh chim phượng hoàng lộng lẫy, biểu tượng cao quý của bậc mẫu nghi thiên hạ. Hiện tại, khu vực này đang được tu sửa, nên chỉ có thể dạo bộ và chiêm ngưỡng kiến trúc bên ngoài thôi, chưa thể bước vào trong tham quan được. Phủ Nội vụ. Nơi đây từng là cơ quan quản lý, chế tác và lưu giữ toàn bộ vàng bạc châu báu phục vụ cho triều đình nhà Nguyễn. Công trình ngày nay đã được xây dựng theo lối kiến trúc Pháp. Trải qua bao biến cố, chiến tranh, hiện tại chỉ còn sót lại tòa nhà chính 2 tầng làm minh chứng cho một thời hưng thịnh. Triệu Tổ Miếu. Nơi này thờ phụng Nguyễn Kim, có thể nói đây là cụ tổ tối cao của vương triều Nguyễn. Nếu bạn vẫn còn ở đây đến phút này, chứng tỏ bạn đã thực sự trở thành một phần của cuộc hành trình. Cảm ơn bạn vì đã kiên nhẫn đồng hành cùng mình, đã cùng chậm rãi dạo bước qua từng đền đài, cung điện và lắng nghe những câu chuyện thăng trầm của cố đô Huế. Chúng ta đã cùng cảm nhận sự uy nghiêm tại Điện Thái Hòa, chiêm ngưỡng nét giao thoa kiêu sa ở lầu Kiến Trung, hay tìm chút bình yên trong không gian đông đầy tình mẫu tử tại cung Diên Thọ. Và không chỉ vậy, chúng ta còn cùng nhau nhìn lại những lát cắt lịch sử đầy trăn trở để thêm trân quý những giá trị đang hiện hữu hôm nay. Nếu yêu thích chuyến đi khám phá lịch sử và văn hóa mộc mạc này, hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Việt Nam còn rất nhiều điều thú vị đang chờ chúng ta khám phá cùng nhau. Còn bây giờ, hành trình tại Đại Nội đến đây là khép lại. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở những hành trình tiếp theo.